Khu vườn Lễ Thật xin chào các bạn một buổi sáng tốt lành. Sáng hôm nay gia đình mình làm một số việc và mình có thể chia sẻ cho các bạn một số việc mà gia đình của mình sáng hôm nay sẽ làm, cũng như chia sẻ một ít kinh nghiệm về việc làm vườn rừng cho những bạn nào mới có thể xem qua và có thể lấy những kinh nghiệm cho mình. Nếu như cảm thấy là nó bổ ích hay là nó phù hợp, các bạn theo dõi với mình ha, mình chia sẻ với các bạn một chút. Bữa hôm qua thì nhà mình đây là cây dã quỳ các bạn, cây hoa dã quỳ, và cái cây hoa dã quỳ nó nằm ở trong kia đó, cây hoa dã quỳ ở trong đó. Những cây này thì rất là nổi tiếng ở vùng cao nguyên, hoa rất đẹp ha, và nó tùm, và gia đình mình đã cắt tỉa nó để cho nó khỏi tùm, và sẵn lấy những cái cắt tỉa đó thì mình trồng ra ở những nơi khác, mình nhân nó ra khắp vườn các bạn, để nó thu hút sâu, bướm. Các bạn nhìn cà chua ha, cà chua nè, chua sát đất nè, cà chua nè, để nó thu hút sâu bướm các bạn. Và trong vườn thì của mình thì rất là đa dạng các loại cây vườn, cây rừng, hoa. Và khi chúng ta trồng vườn rừng tự nhiên thì chúng ta để tự nhiên thì vườn chúng ta rất là nhiều hoa các bạn, thậm chí hoa xuyến chi cũng đầy vườn, nhiều hoa của nhiều loại cây, và nó thu hút sâu bướm. Thì sau khi cây chúng ta ra trái, ra quả thì sâu bướm nó không sẽ hạn chế giảm, và rất là hiếm hoi tấn công cây chúng ta, vì đơn giản là chúng không có thiếu đồ ăn các bạn, không có thiếu đồ ăn, nên là và không thiếu những cái không gian để nó sống, thì nó sẽ phân tán ra, và như vậy thì cái vườn chúng ta không có bị ảnh hưởng, rất là ít, rất là nhỏ nhoi thôi các bạn. Nhưng mà nếu mà những người mà trồng nông nghiệp độc canh đó, hay là có đôi ba loại thôi và không có bất cứ thứ gì khác nữa, thì thường họ hay bị sâu bọ tấn công là như vậy các bạn. Thì mình cắt tỉa dọn dẹp lại như vậy các bạn. Các bạn nhìn ha, đó, cái gốc nó như vậy đó, và nó rất dễ sống các bạn. Các bạn nhìn trong cái thân nó nè, thân nó có rễ các bạn thấy không đó. Xin lỗi các bạn. Cái thân nó có rễ nè, nên khi các bạn cắt xuống, tất cả những cái u sần như thế này nó đều ra rễ cả, nó rất là dễ sống các bạn. Nên nói về hoa dã quỳ thì nó rất là dễ sống, và nó có rất nhiều kali, cũng giống như chuối vậy. Nên là khi mình trồng khắp vườn, mình cắt thả xuống thì vườn lại có kali, cho trái nó ngọt, nó ngon các bạn. Mỗi loại cây nó đều có phân bón ở trong nó cả, và những cái loại phân khác nhau. Nên khi cây vườn bạn trồng đa dạng cây cối thì các bạn cũng có nhiều loại phân, có trung vi lượng, có bo, có canxi, có mọi thứ. Này các bạn nhìn rễ đó nè, nó khỏe mà, rễ như vậy thì cứ cắt là cắm là nó lên thôi các bạn. Hôm qua mình cắt đây, đây là cây thơm, cây dứa. Đó thì cây mít các bạn. Rồi đây là những cái cây, đây là những cái cây mía các bạn. Mía đó các bạn, sau khi cắt cỏ ra mía lộ ra, mía rất là nhiều đó các bạn. Đây là mía, tất cả là mía. Đây cũng là mía các bạn, mía nè, mía. Cây này thì là cây cỏ nha, này thì cây cỏ chưa cắt xong, cắt rồi làm những công việc khác nên còn sót lại chút, vài hôm lại cắt sạch sẽ. Đây cây mía, đây là cây thơm, và đây cũng là cây thơm. Các bạn nhìn thấy thơm ẩn ở trong đó không? Đó, thơm nè. Rồi đó cũng thơm nữa kìa. Đây cũng thơm. Đây thì là cây sắn. Đây thì là lá lốt.
Và đây thì cây rau ngót. Như vậy nhà mình đã cắt ở trong đó. Và đem ra cắm ở đây các bạn, cắm ở phía trước này đây. Cắm ở phía trước này. Đây, một hàng như đây vậy đây các bạn, để cho nó khỏi trượt cái đất này. Các bạn thấy ha, cách trồng cây là như vậy đó. Còn trồng nơi cái bờ nghiêng thì để nó khỏi trượt đất, để nó ra thì nó giữ đất lại. Thì bất cứ chỗ nghiêng nào trong khu vườn cũng vậy, các bạn đừng có chặt cây hết đi hoặc là cỏ hết đi, thì nó sẽ giữ đất lại. Cái này rất là kiến thức rất là đơn giản các bạn, phổ thông mà, nhưng mà có nhiều người họ vẫn không có sử dụng và rất là uổng các bạn. Họ cắt sạch cỏ trên những cái đất nghiêng và để cho đất nó trôi đi hết các bạn, và dưỡng chất cũng trôi đi. Đất nghiêng thì bạn cắt cỏ bạn nhớ chừa lại cái gốc nó khoảng 5-10 phân gì đó thì nó sẽ tốt hơn những cái cao ở phía dưới đó các bạn. Và mình cũng chia sẻ thêm với các bạn đó là khi các bạn trồng cây đó, nhà mình thì đều cắt cây cắm dấu cả các bạn, trồng bằng hạt. Và thậm chí các bạn có trồng cây ghép cũng vậy. Đây các bạn nhìn xem, đều có cây cắm dấu cả. Khi các bạn trồng cây ghép cũng vậy, dù nó lớn nhưng mà nó cao hay là nó lớn, nhưng các bạn cũng nên cắm cây làm dấu. Vì có nhiều khi các bạn bận đó, các bạn không có cắt cỏ kịp. Đây tất cả đều có làm dấu cả các bạn. Hoặc là cái vườn các bạn nó lớn thì các bạn không nhớ hết được đâu các bạn, không nhớ hết được. Nó là cây cao nữa các bạn, nó tất cả đều lớn tốt cả các bạn. Nó sinh ra lá mới rồi nè. Lá cũ của nó trồng mùa nắng đó, chưa vô chính thức mùa mưa nên là lá cũ nó bị cháy các bạn nè. Nhưng nó mọc lên lá mới này, và bây giờ thì nó sẽ rất khỏe. Qua mùa mưa này chắc nó cao lên được cỡ này. Và như vậy là rất là ổn các bạn. Như vậy là cao rất khỏe rồi. Cao chỉ cần cao đến đó là nó khỏe rồi các bạn. Mình tấp ủ cho nó mùa nắng nữa là nó lớn thôi. Mình mua những cái cây nhỏ không phải vì mình thích cái cây nhỏ đâu các bạn. Nhưng mà tài chánh khi mình mua các cây nhỏ thì cái giá thành nó thấp, mình chịu khó chăm nó một chút. Thì và nó cũng có xác suất các bạn, vì nó nhỏ mà. Nên là nhỏ thì nó sẽ có xác suất. Ví dụ như mình trồng hơn 600 cây. Hơn 600 cây thì mình nghĩ bây giờ trong vườn còn khoảng 550 hay hơn một chút. Và như vậy có xác suất các bạn. Nhưng mà cái giá thành nó rẻ hơn cái cây lớn rất là nhiều. Có một nửa thôi. Một nửa hay là rẻ hơn một nửa. Và các bạn thấy mình đều có cắm dấu ha. Tất cả đều có cắm dấu. Và tất cả các cây khác cũng vậy. Từ cà phê cho đến đây các bạn nhìn các cái dấu như vậy là có cây cả các bạn. Đó, dấu như vậy. Và trong vườn của mình xa xa mình quay cho các bạn coi. Đây, có cây xoài ở đó ha. Có cây xoài ở đây này, mình quay gần cho các bạn coi nè. Đây cây xoài đây này. Đó, mình lấy nét lại cho các bạn. Đó, cây xoài đó. Và nó cũng có cắm dấu các bạn thấy không? Dù nó lớn như vậy rồi đó. Nhưng chắc chắn là nếu các bạn không cắm dấu thì khi cỏ lên, có những lúc các bạn bận đó, cỏ nó lên rồi không phải một mình các bạn làm, đôi lúc trong gia đình có đôi ba người làm, nên cái dấu đó nó sẽ rất là quan trọng. Mình không làm người khác làm thì cũng sẽ biết được. Đó là cái dấu đó các bạn. Nhiều khi cỏ nó lên tới 2 mét các bạn, nó cao hơn cả mình luôn, phủ mình luôn, làm sao mình có thể thấy được cái cây như vậy, đúng không các bạn? Vậy thì khi làm sao mình thấy được? Đó là khi mình cắt cỏ đến gần nó thì có cái dấu nó sẽ phát hiện ra. Mình thấy những cái cây đó nó quen thuộc. Cứ một cái cây đứng thẳng mà nó đứng thẳng một mình mà nó khô rồi, nghĩa là cây cắm dấu các bạn. Còn những cây khác thì nó tươi. Những cây khác thì nó tươi các bạn. Khi cỏ lên thì tất nhiên là các cây cỏ là nó tươi rồi. Chỉ có những cây cắm dấu mới khô thôi. Nó lại cao, nó lại đứng thẳng như vậy. Thì ở trong vườn mình lấy những cái cây như vậy để cắm dấu. Mình đây cái cây này là cây mình lấy trong vườn để cắm dấu các bạn. Nó là cỏ mà người ta làm chổi đó các bạn, cỏ đốt để làm chổi đó. Đây mình đang quay đến gần để các bạn thấy đó, cây mình lấy nét nè. Ở sau cây mắc ca các bạn, đó cái bụi đó, cái bụi sau cây mắc ca với trong cây chuối đó các bạn nhìn thấy rõ ha. Đó là cái bụi ở đó. Thì cỏ đó người ta dùng để làm chổi nhà đó các bạn, có những cái đốt cái cây của nó, cái thân cỏ của nó, cái ống cỏ của nó dài các bạn và cứng, và mình lấy mình cắm xuống thì nó có thể tồn tại được trong khoảng nửa năm các bạn, nửa năm để mình thay. Và khi đi làm vườn thì lại cắt
và cắm thêm vào cái nào mà nó mục rồi thì lại thay cái cây cỏ khác. Trong vườn mình có nhiều bụi như vậy và mình dùng để làm dấu cho đến một ngày khi cây mình lớn hết rồi thì lúc đó những cái cây đó cũng không còn nữa. Còn bây giờ thì mình vẫn để cho nó để mình là dùng cây để làm dấu các bạn, rất là tiện các bạn. Các bạn lên chặt đó và cầm một bó như vậy đó. Các bạn đi các bạn cắt cỏ hay là các bạn trồng cây con xuống hay là trồng hạt xuống, các bạn cắm dấu thì các bạn sẽ giữ lại được và nó sẽ giảm cái việc thất thoát rất là nhiều các bạn, giảm việc thất thoát rất là nhiều. Và sáng hôm nay người thân của mình cũng đi bỏ thêm hột vào trong khu vườn, bỏ nhãn dọc trên nơi cao cho nó chắn gió và nó cũng chịu nắng được. Mít thì thấp hơn chút vì trên nơi cao có nhiều khi có bò nó qua ăn cỏ các bạn, nó thích mít lắm nên là phải đưa nó xuống thấp dưới chút, cũng cái chỗ vùng nắng để cho mít nó sống nhưng mà cũng tránh luôn cả bò nữa. Rồi sau đó thì chanh thì trồng ở phía sau nhà các bạn cho nó mát và sau này mình cũng dễ hái, dễ chăm sóc nữa. Rồi đu đủ, hạt đu đủ cũng trồng khắp gần nhà để cho nó có trái cho mình ăn. Thì sáng nay tranh thủ trồng hạt các bạn, vì định làm xong cái khu vườn rồi mới cắt cỏ được xong rồi mới trồng hạt, nhưng mà như vậy nó uổng những cái ngày mưa các bạn. Vì nếu mà làm như vậy rồi á, thì hạt giống của mình trồng xuống trễ đến 1 tuần hoặc là 2 tuần. Và như vậy thì nó uổng đi chừng đó ngày, đối với mùa mưa là rất quý các bạn. Và cái hạt giống mình trồng đó mà mùa mưa đó mà nó lớn lên càng nhanh á, thì mùa nắng á, nó khả năng nó tồn tại lại được á, nó sống được á, khả năng nó cao hơn, nó ít bị gọi là hao hụt hơn. Nhưng mà nếu mà mình trồng mà nó qua mùa mưa rồi đó, nó giữa mùa mưa rồi ấy, thì mưa nó còn ít thì nó vừa lớn lên mới chồi non thôi, chứ lá chưa già thì mùa nắng đến thì nó sẽ bị héo, bị cháy, bị khô, bị chết. Nhưng mà nếu mà mình trồng mùa mưa mà khi vừa qua mùa mưa là lá nó đã xanh già đậm rồi đó, nó quang hợp tốt rồi, nó cũng chịu nắng tốt rồi, thì lúc đó mình tấp ủ dưới gốc nó thì cái khả năng nó vượt qua mùa nắng và tiếp tục sống là rất là cao. Lúc đó khả năng sống của nó sẽ được khi nếu như nó đã đầu mùa mưa bạn trồng thì chắc chắn khi nó lên cây rồi thì khả năng nó bạn tấp ủ nó mùa nắng thì nó khả năng nó tồn tại tất cả những cây bạn trồng nó sẽ còn lại khoảng cỡ 90%. Nhưng nếu như mà bạn trồng trễ quá đó, nó vừa lên lá non thì mùa nắng đến rồi đó thì khả năng tồn tại nó chỉ còn có 30% thôi. Đó là lý do là những ngày đầu mùa mưa đó, khi các bạn gieo hạt đó, gieo hạt hay trồng cây thì cứ đầu mùa mưa là tốt nhất các bạn. Đầu mùa mưa là tốt nhất, luôn luôn đầu mùa mưa là tốt nhất. Nên các bạn phải sắp xếp thời gian để rồi khi mà đầu mùa mưa nó đến đó thì các bạn ngay lập tức đầu mùa mưa nó đến thì các bạn phải tranh thủ thời gian để trồng trọt hay là bỏ hạt xuống nhiều nhất có thể, nhiều nhất có thể, nhiều nhất có thể, nhiều nhất có thể. Luôn luôn như vậy, mọi năm đều như vậy. Đừng có vội vàng để rồi nhiều khi nó qua cái thời điểm tốt rồi, ở giữa mùa mưa các bạn mới trồng hạt thì lúc đó thật sự rất phí. Chúng ta phải chấp nhận chờ năm sau thôi. Nên là còn không thì các bạn trồng hạt lúc đó các bạn phải trồng những chỗ rất là mát, chứ cái vườn các bạn đừng trồng chỗ nắng, trồng chỗ rất là mát. Thì khi nó lớn lên cây nó còn non thì qua năm cái vùng mát đó, trong cái thời gian mà không có mưa nhưng vẫn vùng mát đó nó vẫn còn phát triển được, thì lá nó cứng cáp để mà chào đón cái mùa nắng đến thì các bạn có thể tấp ủ, nó có thể vượt qua được. Chứ còn nếu mà giữa mùa mưa rồi mà các bạn trồng nó ngay cái chỗ vùng đất mà qua mùa nắng nó sẽ nóng đó thì chắc chắn nó sẽ không có, rất khó để tồn tại các bạn, rất khó và khả năng tồn tại rất là thấp. Nên nhớ ha các bạn ha, chúng ta phải trồng mùa mưa. Hãy luôn nhớ là mùa mưa là đầu mùa mưa là tiên quyết để cho chúng ta xuống giống hoặc là trồng cây con, cây nhỏ. Đây là cây bòn bon các bạn. Từ năm ngoái mình trồng đây là cái cây của cái việc mình trồng ở giữa mùa mưa, đây gần cuối mùa mưa đây các bạn. Và tới năm này bây giờ nó mới phục hồi nữa các bạn, thì năm này nó sẽ khỏe hơn. Vì bận quá đó các bạn, và cũng ham nữa đó, nên là không có thời gian, nên là cứ có thời gian là trồng thêm. Nhưng cách để trồng mà các bạn giữ được hạt giống tốt nhất là đầu mùa mưa. Và cách trước tiên đó nữa là cái vườn của bạn phải mát trước, xây dựng khu vườn rừng trước rồi sau đó trồng cây trồng hạt xuống thì nó sẽ giữ được nhiều hơn, bạn giữ được trong mùa nắng. Còn trồng cây thời điểm tốt nhất đó là bạn trồng mùa mưa ha. Trồng đầu mùa mưa hãy chuẩn bị thật kỹ. Đây là cây vải các bạn, hạt giống và cây vải, chuẩn bị thật kỹ hạt giống và cây con, và các bạn sẽ có thể hoàn thành tốt được những cái gì các bạn ao ước.
Bữa hôm trước thì mình có cắt đây, mình có cắt cây ha, mình có nói với các bạn về việc mình cắt cây. Và mình có đó, cái cây ngoài bên kia mình cũng cắt luôn rồi đó các bạn. Cây cành lớn luôn, cây lớn luôn, nó ngã xuống đó. Chút nữa rồi người nhà mình cũng sẽ xuống cắt tỉa. Mình hôm qua mình cưa nhiều cây lắm, rồi mình làm nhiều việc. Ngày nào thì mình cũng làm việc và học tập đi chung vậy đó các bạn. Làm việc và học tập nó luôn đi chung vậy đó. Tranh thủ buổi sáng thì học tập, trong ngày thì làm việc, buổi tối thì học tập, như vậy đó. Rồi có những hôm thì buổi tối cũng làm việc, có hôm thì buổi sáng làm việc, trong ngày học tập. Có nghĩa là mình tận dụng thời gian tối đa. Và hôm qua thì làm việc cũng khá nặng, leo trèo rồi, nên là giờ hôm nay cũng hơi mỏi, nên là không có ráng ép bản thân nữa. Nên là hôm nay mình dành thời gian để làm việc nhẹ hơn chút, đó là đi làm YouTube chia sẻ về việc làm vườn và kinh nghiệm cùng với các bạn. Và qua ngày mai thì mình lại phục hồi khỏe hơn, thì mình lại tiếp tục làm những cái công việc cần thiết trong khu vườn. Làm vườn rừng là như vậy đó các bạn. Làm vườn rừng thì các bạn có thể sắp xếp thời gian, và khi các bạn bận rộn thì các bạn làm những việc cần thôi, và việc cần thiết nhất, còn để lại những việc khác sau. Rồi khi các bạn khỏe thì các bạn làm những việc khác sau. Còn nếu như những nông nghiệp khác thì thật khó cho các bạn, vì tất cả mọi cây khi đã cần rồi là nó cần giống nhau. Vì 100 cây, 1000 cây, triệu cây nó đều chăm sóc y một kiểu giống nhau, nên khi nó cần là cả triệu cây cần. Nhưng vườn rừng thì có thể cây này cần nhưng mà cây kia thì chưa, nên công việc của các bạn có thể sắp xếp được linh hoạt hơn, nhẹ nhàng hơn. Và nông nghiệp vườn rừng là như vậy đó các bạn. Sáng hôm nay mình chia sẻ với các bạn một chút về mình làm vườn và những kinh nghiệm trong cái việc mà trồng cây nhỏ, hay là trồng cây con, hay là trồng hạt giống trong mùa nào là phù hợp, cách như thế nào, và cũng như là cái việc chúng ta làm dấu, chúng ta phải nhớ luôn luôn làm dấu nha. Ai đã trồng qua nông nghiệp vườn rừng thì đều hiểu cái này cả ha. Đều trải qua cái việc mà chúng ta không phát hiện ra những cái cây chúng ta trồng và bị hao hụt đi hạt giống hay là những cái cây con, thì nó rất là tiếc. Nên là khi mình chia sẻ này và các bạn đã có kinh nghiệm rồi thì các bạn bình luận ở phía dưới ha, để cho những bạn khác thấy được cái tầm quan trọng và không bỏ qua việc này ha, để rồi các bạn đó cũng có được cái phương cách trồng tốt nhất và quản lý khu vườn một cách tốt nhất, để không có bị đánh mất đi hạt giống hay là công lao của mình, rất là uổng ha. Như vậy nếu như bạn yêu thích thì cho mình một yêu thích, một like, một subscribe ở phía dưới màn hình, một đăng ký kênh, và hẹn gặp lại các bạn vào những vlog tiếp theo. Vườn Lợi Thật rất vui khi chia sẻ với các bạn những điều này. Vườn Lợi Thật xin chào các bạn, bye bye.